Xin chào và chào mừng các bạn đã trở lại với Phân tích Game. Mình muốn thông báo rằng đây sẽ là video cuối cùng của năm 2022. Hy vọng rằng các bạn sẽ có những ngày cuối năm thật trọn vẹn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi Phân tích Game và mong rằng trong năm mới chúng ta vẫn sẽ tiếp tục đồng hành. Với không khí nhẹ nhàng như lúc này thì mình nghĩ rằng nó phù hợp để phân tích một tựa game đơn giản. Và trong video này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu cốt truyện bên trong tựa game đầy cảm xúc và cũng rất nhiều bạn yêu cầu. Đó là Far, cánh buồm cô độc. Phát triển bởi Locomotive và phát hành bởi SM Entertainment, Far là một series game indie phiêu lưu giải đố. Series này đến nay đã có 2 phần lần lượt là Longside và Changing Tide, hoặc tên tiếng Việt là Cánh buồm cô độc và Thủy triều đổi thay. Phần 1 ra mắt vào tháng 5 2018, còn phần 2 thì ra mắt vào tháng 3 2022. Không khí trong Far làm ta nhớ đến các tựa game như Inside hoặc Little Nightmare. Ta sẽ không hề nhìn thấy bất kỳ dòng hội thoại hay giải thích nào xuất hiện trong cả series, và chỉ có âm thanh cùng hình ảnh của những tàn tích sẽ là thứ dần vẽ nên bối cảnh của thế giới mà trò chơi muốn hướng đến. Trong mô tả của từng phần trên Steam thì trong Far cánh buồm cô độc, ta sẽ vào vai một nhân vật bí ẩn với nhiệm vụ là liên tục tìm cách duy trì hoạt động của một con tàu lang thang trên một sa mạc rộng lớn. Còn trong Far thủy triều đổi thay, ta sẽ vào vai một nhân vật khác, được mô tả là một cậu bé trong hành trình tìm kiếm một ngôi nhà mới. Trong suốt quá trình chơi, ta sẽ vừa phải luôn tìm những phế liệu để cung cấp năng lượng cho tàu, vừa phải xử lý các sự cố xảy ra bên trong và bên ngoài con tàu, như giải phóng áp suất hơi nước, dập lửa, tránh thời tiết xấu hoặc giải đố để mở đường. Nhìn chung thì series Far là một tựa game giải đố không quá khó khăn, đồ họa nhẹ, đồng thời tổng thời lượng của cả hai phần chỉ tầm 3 đến 4 tiếng. Và nếu bạn là fan của Inside, Limbo hay Little Nightmare thì Far là một lựa chọn mà bạn có thể cân nhắc để trải nghiệm bối cảnh trong series Far. Như đã biết rằng đây là một thế giới đã từng trải qua một thảm họa nào đó, và nền văn minh của con người trong Far cũng không quá tiên tiến, vì như ta thấy họ chỉ đang trong thời kỳ công nghệ cơ khí. Và trong ending của phần 2, khi hai nhân vật chính của cả hai phần gặp nhau, ta nhận ra cả hai phần chơi của Far đều xảy ra cùng một khoảng thời gian và cùng một vũ trụ. Ban đầu nhiều bạn yêu cầu mình phân tích series này vì nghĩ rằng vũ trụ của trò chơi sẽ rất khó hiểu, nhưng thật ra nó cũng không khó hiểu cho lắm. Nếu như bạn chưa biết thì trong phần 1 của Far, ta sẽ thấy có phần artbook và nó cho ta nhiều manh mối về vũ trụ trong trò chơi. Tuy vậy, thông tin từ artbook chỉ xoay quanh phần 1, nhưng ta vẫn có thể dựa vào chúng để đưa ra lập luận về phần 2. Theo các thông tin thì nhân vật chính trong phần cánh buồm cô độc là nữ, một cô bé tên là Lon Henriksen, và cái tên Henriksen cũng xuất hiện rất nhiều trong quá trình chơi. Trong những cảnh đầu tiên của trò chơi, ta sẽ thấy Lon đứng trước một cái mộ cùng hình của một người đàn ông đặt trên đó. Người đàn ông này cũng chính là nhà phát minh mà ta thấy trong những tấm hình tại cỗ máy khổng lồ ở cuối phần 1. Đồng thời đây cũng là cha của Lon. Ông ta cùng với người em trai của mình đã sáng lập nên công ty sản xuất phương tiện Henriksen và là người đã đặt nền móng tạo ra tất cả những phương tiện di chuyển mà ta thấy trong trò chơi. Con tàu mà ta điều khiển trong trò chơi được gọi là Locomotive, còn con tàu khổng lồ ở cuối game thì được gọi là Land Cruiser. Trong một poster được tìm thấy trong trò chơi, nó cho ta thông tin rằng công ty Henriksen trả lương cho công nhân của họ bằng nước. Chi tiết này đi cùng với những con tàu rải rác khắp sa mạc. Ta có thể khẳng định thế giới trong Far đã từng có rất nhiều nước, nhưng sau một khoảng thời gian, nước khan hiếm đến mức nó được xem như tiền tệ để trao đổi. Trong artbook, ta sẽ tìm thấy vài dòng mô tả về thế giới trong Far, rằng nó từng là một nơi phát triển và là nhà của những ngư dân. Nơi này dần hoang tàn không phải bởi một thảm họa bất ngờ, mà là do những thay đổi liên tục khiến người dân không thể hoặc không muốn thích nghi. Theo các manh mối này, ta có thể hiểu là thế giới trong Far bị ảnh hưởng do sự thay đổi dần trở nên tiêu cực của môi trường, và chính điều này cũng đã khiến cho nước dần bị rút cạn. Trong hành trình tại phần 1, ta luôn gặp nhiều những khu công nghiệp nằm dưới sự quản lý của công ty Henriksen. Nó cho ta hiểu rằng công ty này có tầm ảnh hưởng rất lớn, và theo các mô tả có ghi rằng công ty Henriksen là một quá trình tham vọng, nỗ lực và hối hận của hai anh em nhà Henriksen. Chính công ty sản xuất phương tiện Henriksen là nguyên nhân dẫn đến sự biến đổi khí hậu. Các nhà máy sản xuất xả một lượng lớn khí thải ra môi trường tạo ra hiệu ứng nhà kính, và chính vì thế mà thế giới trong Far trở nên nóng hơn và nước bắt đầu bốc hơi. Và như ta biết, trong Far thì nước là một loại tiền tệ, nên điều này chứng tỏ người dân đã sống chung với sự biến đổi khí hậu trong một khoảng thời gian rất dài. Và tuy vậy, công ty sản xuất Henriksen vẫn không ngừng lại. Họ vẫn tiếp tục tạo ra những phương tiện mới để thích nghi với môi trường, nhưng cũng chính điều đó đã khiến cho môi trường dần trở nên tệ hơn. Và cô bé Lon Henriksen, nhân vật chính trong phần 1, có vẻ là người cuối cùng rời khỏi vùng đất khô cằn sau khi cô an táng cho cha của mình. Và trong ending, ta nhận ra thế giới trong Far vẫn có sự tồn tại của nước, và từ đó dẫn ta đến với phần 2 của trò chơi, Far thủy triều đổi thay, với nhân vật chính là một cậu bé. Trong mô tả của trò chơi,
Ta biết tên của cậu bé là Châu. Như đã thấy ở đầu trò chơi, Châu tỉnh dậy ở dưới nước và xung quanh cậu ta là một thành phố bị ngập trong nước. Dựa theo các chi tiết của trò chơi thì thành phố này có vẻ vừa bị nhấn chìm bởi một cơn sóng thần. Và nếu bạn chưa biết thì hiện tượng nhà kính không chỉ khiến môi trường nóng lên mà còn khiến băng tan, sau đó dẫn đến động đất và sóng thần. Trong một vài hình ảnh trên tường, ta sẽ biết được rằng những người dân đã biết về các thảm họa sẽ ập đến. Họ đã xây dựng một thành phố trên biển nằm cách xa đất liền, nhưng có vẻ vẫn không thể thoát khỏi thảm họa. Trong đoạn gần cuối, ta sẽ thấy Châu tìm thấy xác của một người phụ nữ. Đây cũng chính là người trong bức ảnh lớn ở phần đầu trò chơi. Người phụ nữ này có vẻ là mẹ của Châu. Đồng thời ta sẽ thấy cô ta đang cầm tấm hình của một người mặc đồ đỏ. Chi tiết này làm ta nhớ đến cô bé Lon trong phần 1. Và nếu như vậy thì mẹ của Châu có thể cũng chính là mẹ của Lon. Chi tiết để giải thích cho điều này là bông hoa ở dưới bức tranh. Loài hoa này vô cùng đặc biệt và nó chỉ xuất hiện tại khu vực có những thùng hàng mang logo của công ty Henderson. Điều này khẳng định là mẹ của Châu đã từng xuất hiện tại vùng đất này. Manh mối thứ hai là những sơ đồ thiết kế xuất hiện khắp nơi trong ngôi nhà, chứng tỏ mẹ của Châu là một kỹ sư. Và từ đây ta hiểu ra rằng Châu và Lon là hai anh em. Ngay từ lúc Châu nhìn thấy bức hình của Lon tại xác của mẹ mình, Châu đã nhận ra mình có một người em gái. Và như đã thấy ở ending, Châu đã gặp được Lon và hai anh em cùng nhau tiếp tục hành trình để tìm kiếm một ngôi nhà mới. Tổng hợp lại thông tin đã có thì câu chuyện trong series Pha bắt đầu bởi một gia đình gồm 4 người, gồm ông bà Harrison cùng hai người con là Lon và Châu. Ông Harrison cùng với người em trai thành lập nên công ty sản xuất phương tiện và dần tạo ra nhiều phiên bản phương tiện tuyệt vời. Vợ của ông Harrison nhận ra sự ảnh hưởng của những nhà máy sản xuất của công ty đang gây ảnh hưởng xấu đến môi trường và khuyên ông ta dừng lại, nhưng không thành công. Ông bà Harrison sau đó ly hôn. Bà Harrison đưa Châu bỏ đi đến một thành phố khác, trong khi ông Harrison vẫn tiếp tục cùng cô con gái ở lại thành phố cũ. Một thời gian sau, biến đổi khí hậu xuất hiện tạo ra nhiều thảm họa xuống các thành phố, và sự kiện này đã gây ra cái chết của ông Harrison. Cùng lúc đó, một cơn sóng thần cũng đã càn quét thành phố nơi bà Harrison và Châu sinh sống, khiến họ tách khỏi nhau. Bà Harrison không tìm thấy Châu và tưởng rằng cậu đã chết, nên đã quyết định quay lại thành phố cũ để tìm Lon. Từ đó mở đầu cho toàn bộ diễn biến trong cả hai phần của trò chơi. Và đó là giả thuyết của Footage Game, cốt truyện của Pha cánh buồm cô độc và Pha thủy triều đổi thay. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn comment bên dưới nha. Và hãy nhớ những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên bấm lại một like, share và theo dõi Footage Game. Mình là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nhé.